Lovely, go home. Đi về. Về qua nhà hàng xóm ở luôn ha. Cơm nữa. Thôi về bển ăn đi. Cho đó đói qua bển ăn ha. Sông sâu tĩnh lặng, lúa chín cúi đầu. Ai nói câu đó vậy? Dạ. Mọi người thấy sông tĩnh lặng không à? Nhưng mà thật ra không sâu đối với em. Titi, Titi, tới đây với Tiêu. Hẹn gặp lại Lovely. Bơi. Bơi xuyên. Bơi thẳng lên phía trước. Bơi đây về nhà nè, đi. Thấy người qua, đừng, đừng, đừng. Đi. Bơi đi con. Đi tay. Tí tí. Yeah. Nước đang rút mà. Cạn. Đánh bắt cá hả cô? Bắt chưa cô? Giờ mới đi hả cô? Ok. Cô ấy sáng đánh bắt một lú rồi. Over here. I'm over here. Hey. Yeah. Come here. Sáng rồi, Ti Ti nó muốn về nhà với Tiêu rồi. Nó kêu tôi tranh thủ lên. Dạ, về nhà cũng là đúng. Bởi vì đi phóng sanh đó mà. Cho nó về nó ngủ. Con thì bơi cũng về nhà luôn. Ti Ti về nhà Ti Ti, Lovely về nhà Lovely. Đứa nào cũng có nhà hết. Và ngôi nhà chung chính là thiên nhiên. Ti Un cũng vậy. Nhà chung của Ti Un và các con chính là thiên nhiên. Bảo vệ thiên nhiên thì bảo vệ được ngôi nhà của chúng ta ha. Ti Ti. Bơi theo Tiêu Lovely. Lovely giỏi lắm. Đi, Titi cũng vậy nữa. Về hết đây. Về. Đi về ha. Ui da.
Bơi về luôn nha mấy con. Go home. Go home con. Đi. Về ăn cơm nè Honey. Giỏi lắm, Honey cũng giỏi nữa. Happy cũng giỏi. Lucky cũng giỏi, Lovely cũng giỏi, đứa nào cũng bơi giỏi hết, vậy là tốt rồi. Titi, go home con. Go home. Lucky go home. Về. Về tôi nấu cơm cho ăn rồi tôi đi phóng sanh.